Bụp, một tiếng động dứt khoát, cánh cửa phòng mổ đóng lại. Bên trong, một ekip bác sĩ đang chạy đua với thời gian. Một cuộc mổ lấy thai khẩn cấp, mẹ băng huyết, bé suy hô hấp nặng, và tất cả chỉ vì 1 giờ xinh đẹp. Bạn có tin không? Mỗi năm, có hàng ngàn sản phụ và em bé phải đối mặt với ranh giới sinh tử chỉ vì những quan niệm sai lầm về ngày giờ sinh. Đằng sau những tấm ảnh em bé xinh xắn, khỏe mạnh trên mạng xã hội là cả một câu chuyện đau lòng về rủi ro y học mà không phải ai cũng biết. Liệu việc chọn giờ có thật sự mang lại may mắn hay chỉ là một canh bạc đặt cược cả mạng sống của mẹ và con? Tôi vẫn nhớ như in một ca mổ cách đây 2 năm, một sản phụ 32 tuổi, con đầu lòng. Cô ấy đã lên kế hoạch tỉ mỉ, từ việc chọn bệnh viện, chọn bác sĩ, cho đến chọn cả ngày giờ sinh. Một ngày trong tuần, tôi nhận được điện thoại từ ekip trực: anh ơi, ca mổ hôm nay không ổn rồi. Tôi vội vàng chạy vào phòng mổ. Bệnh nhân đã mổ được gần 30 phút, nhưng máu cứ chảy không ngừng. Chúng tôi chẩn đoán băng huyết sau sinh do đờ tử cung. Mặc dù ekip đã làm mọi cách, nhưng tình trạng vẫn rất khó kiểm soát. Chúng tôi phải cắt tử cung bán phần để cầm máu, giữ lại tính mạng cho người mẹ. Bé thì sao? Bé sinh ra bị suy hô hấp nặng, phải chuyển ngay sang phòng hồi sức sơ sinh. Sau này, tôi mới biết được lý do gia đình sản phụ đã kiên quyết xin mổ sớm hơn 2 tuần so với ngày dự sinh, vì thầy phong thủy phán đó là giờ hoàng đạo, sinh con ra sẽ sung sướng, giàu sang. Họ không thể ngờ rằng, chỉ vì một niềm tin đó, họ đã suýt mất cả vợ và con. Đây không phải là câu chuyện hiếm gặp, đây là một thực tế đang diễn ra mỗi ngày tại các bệnh viện phụ sản lớn. Để các bạn hiểu rõ hơn, hãy cùng tôi đi sâu vào bản chất của vấn đề. Sinh mổ, về bản chất, là một cuộc đại phẫu, chứ không phải là một thủ thuật đơn giản. Khi chúng ta can thiệp vào một quy trình tự nhiên như sinh nở, sẽ luôn có những rủi ro. Việc chọn giờ đẹp thực chất là việc mổ lấy thai chủ động, không phải vì lý do y khoa. Và 90% các ca mổ chủ động này thường diễn ra trước 39 tuần thai. Đây chính là nguyên nhân gốc rễ của mọi vấn đề. 1. Rủi ro y học cho mẹ. Khi mổ chủ động trước 39 tuần, tử cung và các cơ quan của người mẹ chưa hoàn toàn sẵn sàng. Băng huyết sau sinh, đây là biến chứng đáng sợ nhất. Tử cung chưa co hồi tốt, gây chảy máu ồ ạt. Như trường hợp tôi vừa kể, băng huyết không thể kiểm soát có thể dẫn đến cắt tử cung, thậm chí là tử vong. Nhiễm trùng, vết mổ chưa kịp lành, các mô chưa hồi phục hoàn toàn, làm tăng nguy cơ nhiễm trùng. Tăng nguy cơ tiền sản giật, điều này đặc biệt nguy hiểm ở những người mẹ có tiền sử bệnh lý. Các biến chứng cho lần mang thai sau, vết sẹo ở tử cung có thể gây vỡ tử cung trong lần sinh tiếp theo, hoặc tăng nguy cơ nhau tiền đạo, nhau cài răng lược. 2. Rủi ro y học cho bé. Các bạn biết không, em bé trong bụng mẹ cũng có một đồng hồ sinh học của riêng mình. Suy hô hấp sơ sinh, phổi của em bé chỉ thực sự hoàn thiện và sẵn sàng để thở khi thai đủ 39 tuần. Mổ lấy thai trước thời điểm này, đặc biệt là trước 38 tuần, sẽ tăng nguy cơ suy hô hấp, thậm chí cần phải hỗ trợ thở máy. Vàng da sơ sinh, gan của em bé cần thời gian để phát triển và xử lý bilirubin. Sinh non, dù chỉ vài tuần, cũng khiến gan non nớt hơn, dễ gây vàng da nặng. Non tháng, trẻ sinh sớm sẽ có hệ miễn dịch yếu hơn, dễ mắc các bệnh lý như nhiễm trùng, rối loạn chuyển hóa và các vấn đề về dinh dưỡng. Nguy cơ tử vong sơ sinh, nghiên cứu của WHO và CDC đều chỉ ra trẻ sinh non tháng có nguy cơ tử vong và mắc các bệnh mãn tính cao hơn rất nhiều so với trẻ đủ tháng. 3. Sai lầm cộng đồng hay mắc phải. Mổ đẻ an toàn hơn đẻ thường, hoàn toàn không đúng. Mổ đẻ là một giải pháp khi cần thiết, không phải là lựa chọn an toàn tuyệt đối. Bác sĩ có thể chủ động mổ bất kỳ lúc nào, bác sĩ chỉ có thể can thiệp khi có chỉ định y khoa rõ ràng. Việc xin mổ không đúng lúc là hành động liều lĩnh. Tử vi, phong thủy quan trọng hơn y học, đây là quan niệm cực kỳ nguy hiểm. Cuộc sống của con bạn không phụ thuộc vào một giờ xinh đẹp mà phụ thuộc vào một cơ thể khỏe mạnh, được sinh ra đúng thời điểm. Vậy làm sao để đưa ra quyết định đúng đắn? Hãy lắng nghe cơ thể và bác sĩ, sàng lọc thai kỳ đúng lịch, thăm khám định kỳ. Bác sĩ sẽ theo dõi và đưa ra chỉ định chính xác nhất,
dựa trên tình trạng sức khỏe của bạn và em bé. Tin tưởng vào khoa học, các bác sĩ và nhà khoa học đã nghiên cứu hàng chục năm để đưa ra khuyến cáo. Hãy tin vào họ, đừng tin vào những lời truyền miệng không có cơ sở. Hiểu đúng về sinh mổ được chỉ định khi thai to, ngôi ngược, đa thai, tiền sử mổ cũ, tiền sản giật hoặc các lý do y khoa khác. Chỉ khi có chỉ định này, việc mổ mới là an toàn. Nếu bắt buộc phải mổ, hãy chờ đợi đến tuần thai thứ 39, trừ khi có chỉ định khẩn cấp từ bác sĩ. Mỗi ngày, mỗi giờ trong bụng mẹ đều quý giá cho sự phát triển toàn diện của em bé. Sức khỏe của mẹ và con là trên hết. Không có bất kỳ giờ đẹp, ngày tốt nào có thể bù đắp lại những biến chứng, rủi ro y học có thể xảy ra. Đừng để một niềm tin mù quáng đánh đổi bằng cả mạng sống. Sinh con là một hành trình thiêng liêng và hạnh phúc. Đừng để những lo lắng, những quan niệm sai lầm làm mờ đi khoảnh khắc kỳ diệu đó. Hãy lựa chọn sự an toàn, sự khỏe mạnh cho cả mẹ và con. Đó mới là tài sản quý giá nhất mà không một thầy phong thủy nào có thể mang lại. Hãy chia sẻ video này đến những người sắp làm mẹ, những người bạn yêu thương, để họ có được những kiến thức y học chính thống, không bị tin giả dẫn dắt. Đăng ký kênh Chen Sức Khỏe để cùng tôi, giáo sư bác sĩ đầu ngành, cập nhật những kiến thức y khoa đáng tin cậy.